Chào mừng các bạn đến với kênh dạy tiếng Việt, tiếng miền Nam cho người nước ngoài. Tiếng Việt. Tiếng Việt. Tiếng Việt. Tiếng Việt. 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 Let's get started. Thương and me are trying to learn the non-dialect, and we will show you what we learned so far. I'm gonna read the sentence in our dialect first, and then Thương, me will say it in the non-dialect. Okay? Câu 1. Chừng nào anh tới Đà Nẵng? Chừng nào anh tới Đà Nẵng? Chừng nào anh tới Đà Nẵng? So for the CH, the northerners, they will pronounce like ch, chừng, chừng. For the an in the north, they pronounce like this, anh. And for this tone, the waving tone, they pronounce like this, Nẵng. nặng. For the south, it's the same as nặng. Okay, so one more time. Chừng nào anh tới Đà Nẵng? Chừng nào anh tới Đà Nẵng? Câu số 2. Bây giờ em thất nghiệp. Em cần kiếm việc làm. Bây giờ em thất nghiệp. Em cần kiếm việc làm. Bây giờ em thất nghiệp. Em cần kiếm việc làm. So what I know so far is the A with the hat and the Y pronounced different from the South. They pronounce like this, A. In the South, we pronounce like this, A. So the Northerners, bây giờ. The South, bây giờ. So that's also tell the second difference. For the GI, they pronounce like Z, as in zebra. In the South, we pronounce like giờ. For the thất nghiệp, the ending T. In the North, they separate T and C, quite different. In the South, we pronounce the thất ending T sounds like a C. So the Southern, thất nghiệp. Northern, Thất nghiệp. okay, thất nghiệp. Yeah, thất nghiệp. Next is cần kiếm việc làm. For the ending N, the Northerner pronounce very different from the South, so they distinguish the N and NG. But for the Southerners, most of them, they change to NG for the N. So we would say cần. The Northerner would say Cần. yeah, cần. Cần. For the I and the A, it's quite different too. For example, the Northerner will pronounce this one. Kiếm. The South will pronounce this kiếm. It's the same like this. Kiếm, no A in the middle. Now let's try it one more time. Bây giờ em thất nghiệp. Anh ốc. lại. Bây giờ em thất nghiệp. Em cần kiếm việc làm. Your turn. Bây giờ em thất nghiệp. Em cần kiếm việc làm. Okay. The next sentence. Câu 3. Chị làm ơn cho em một ly trà đá. Chị làm ơn cho em một ly trà đá. Okay, here another difference is the TR. The TR in the South, they pronounce like this, trà. Okay, so this one, trà. The Northerner would pronounce like this. Trà. Sounds like a ch, right? A little bit like ch. It has the air. It has the coming air. out. So do you think that it's the same as CH in the North? I think so. Somehow it's quite the same. Quite the same. Yeah. To me, to my ear, I think it's the same. But the South, they distinguish CR and TR. CR, it would pronounce like ja. TR, tr. So basically there is no air going out of the mouth. Yeah, less air. Or no air at all. But in the North, they release a lot of air. If you pay careful attention, the dot tone, dấu nặng, in the South is also quite different from the North. Now let's listen. Chị. Okay, it's like stop at the end. So not chị. It's stop. The sound, it bounce back. Chị. Yeah. Chị. So not. Okay. Chị. Okay. That sounds like my our dialect. Okay. Just a mixed dialect.
Yeah. Chị. Chị. Okay. Yeah, chị. Một Northern. Một. Yeah. So see, there's some pronunciation different. Okay, let's try the sentence one more time. Chị làm ơn cho em một ly trà đá. Quite good. Cảm ơn. Chị làm ơn cho em một ly trà đá. Trà đá. Mix rồi. You see? Okay. You see, even a Vietnamese can mimic their accent, but you have to choose a dialect You have to from the practice beginning. a lot. Yeah, practice a lot. Okay, câu 4. Cho tôi mượn cây viết được không? Cho tôi mượn cây viết được không? Okay. Cho tôi mượn cây viết được không? Sounds like a foreigner learning Vietnamese. Cho tôi mượn cây viết được không? Similar difference here, right? CH, the ending N and the ending T. Now the next one. Câu 5. Tôi biết nói tiếng Anh và tiếng Việt. Tôi biết nói tiếng Anh và tiếng Việt. Not bad. Okay, so to sum up, let's us introduce ourselves in the Northern dialects. Okay, so Thương will say first. Chào các bạn, mình tên là Thương. Mình năm nay... không 2 tuổi đâu. Mình hiện tại đang là giáo viên dạy tiếng Anh và tiếng Việt cho kênh dạy tiếng Việt tiếng miền Nam. Okay, cảm ơn cô Thương. Mình tên là Huỳnh Thế Phi. Mình đến từ Sài Gòn. Mình đang là giáo viên dạy tiếng Việt tiếng miền Nam cho người nước ngoài. Tiếng miền Nam rồi đó. Mình lý do mình nói tiếng Bắc hôm nay là bởi vì mình đang học tiếng Bắc để làm gì? Để làm ca sĩ. Để làm ca sĩ. So to sum up, I just want to tell you that even a native Vietnamese find it difficult to study the Northern dialects. This is just the pronunciation. You have to struggle with the different in the vocabularies and the culture, so it's not just the pronunciation, it's about many things. It is very important that you pick the right dialect at the beginning. If you start as a Northern dialect and you want to change to the Southern dialects, well, it also takes a lot of time. It's not that easy as you think. The same thing if I'm Southerner, I am learning Northerners dialects. It's the same thing, right? This is also the end of the video. To have Skype lesson with us, check on the description. To have self-study courses, also check on the description. If you want to watch more videos in the future, click on the subscribe button. Turn on a notification so you won't miss any future videos. And finally, tiếng Bắc. Xin chào. Và yeah. Phải xin chào. Yeah. Biết. And finally. Cảm ơn chứ. And finally. Cảm ơn. Tạm biệt và Hẹn gặp lại. Ôi đã tiếng Huế rồi. Chết rồi.